Xin chào, các bạn có thắc mắc rằng một chuyến bay thì một máy bay có thể đốt khoảng bao nhiêu tấn nhiên liệu, và từng đó tấn nhiên liệu thì là khoảng bao nhiêu xe bồn có thể nạp đầy cho một chiếc máy bay trong một chặng bay đi nào đó, đi trong nước hay quốc tế. Và hôm nay cùng theo mình đi tìm hiểu xem là một chiếc máy bay họ sẽ đốt bao nhiêu tấn nhiên liệu cho các một chặng bay nhé. Cùng đi tìm hiểu thôi. Và để phục vụ những con quái thú của bầu trời á, giả sử như Airbus A330-300 thì những chiếc xe bồn tại sân bay Tân Sơn Nhất thực sự là một gã khổng lồ rất là thầm lặng luôn. Dung tích xấp xỉ khoảng 38.000 lít, mỗi chiếc xe này chở khoảng 30 tấn dầu Jet A1 và tương đương với lượng xăng của khoảng hơn 7.000 chiếc xe máy cộng lại. Và một điều thú vị mà không phải ai cũng biết, dù xe bồn đo bằng lít nhưng mà khi nạp á, thì trong buồng lái các phi công chỉ quan tâm tới con số là tấn. Ba lý do chính mà các kỹ sư phi công lại quan tâm tới cái tấn hơn là lít, đó là đầu tiên, sự giãn nở của chất lỏng. Nhiên liệu máy bay rất nhạy cảm với nhiệt độ. Khi nhiệt độ tăng thì buổi trưa như nắng nóng như ở Sài Gòn như thế này thì dầu sẽ giãn nở và thể tích lít tăng lên, nhưng mà năng lượng thực tế lại không thay đổi. Ngược lại, khi bay ở trên bầu trời âm 50 độ C thì dầu thì co lại. Nếu tính bằng lít thì con số này sẽ nhảy múa liên tục. Nhưng 1 tấn dầu thì luôn luôn là 1 tấn dầu, kể cả nóng hay là lạnh. Điều thứ hai là trọng tải và cân bằng. Máy bay có một giới hạn trọng lượng cất cánh tối đa. Để tính toán xem máy bay có nặng quá để rời đường băng hay không thì phi công phải cộng gọi là tất cả cái máy bay lại, là từ xác máy bay này, hành khách này, hành lý này, nhiên liệu này. Tất cả đơn vị này được đồng nhất là tấn hoặc là kg để con số tổng chính xác nhất. Và thứ ba là giá trị năng lượng. Khả năng sinh công của động cơ phản lực phụ thuộc vào khối lượng phân tử nhiên liệu bị đốt cháy. Do đó, tính bằng lượng bằng tấn giúp phi công biết chính xác máy bay có thể bay được bao xa. Điều này mà đơn vị thể tích ở lít thì không thể đảm bảo độ tin cậy chính xác được. Và chúng ta sẽ lấy ví dụ trực tiếp chặng bay từ sân bay Tân Sơn Nhất đi Brisbane bằng hãng không Vietjet Air với chiếc Airbus A330-300. Và chiếc Airbus A330-300 này cần nạp tổng cộng khoảng 60,5 tấn cho chặng bay này. Dầu được chia các hạng mục tiêu chuẩn như sau. Đầu tiên là dầu bay chính khoảng 51 tấn, chiếm 84% tổng dầu dùng để di chuyển quãng đường 6.700 km. Đợt tiếp theo là dầu dự phòng phát sinh là 2,6 tấn, dùng cho các trường hợp phải bay vòng tránh bão hoặc là bay thay đổi độ cao theo hiệu lệnh của không lưu. Và dầu đến sân bay dự bị là khoảng 3,5 tấn. Và dự phòng nếu mà Brisbane gặp sự cố thì máy bay phải bay chuyển hướng đến, giả sử ví dụ như Sydney chẳng hạn, thì cái dầu này sẽ được sử dụng. Và dầu chờ hạ cánh bắt buộc. Dầu này thì bắt buộc là trong quá trình là trong bình phải máy bay phải có ít nhất là khoảng 30 phút để bay vòng chờ. Và dầu chạy từ bãi đỗ ra đường lăn và chuẩn bị cất cánh thì là 0,4 tấn, phục vụ cho quá trình là giống như là nổ máy này, lăn ra đường băng để chuẩn bị cất cánh. Và mọi người biết không, tổng trọng lượng là khoảng 60,5 tấn. Như vậy một chiếc xe bồn khoảng 38.000 lít là khoảng 30 tấn thì chúng ta sẽ cần 2 xe đầy để có thể nạp đầy cho chiếc máy bay này, cho chặng bay này. Và một điều thú vị là như vậy đó, chúng ta có thể thấy rằng là chỉ cần 2 chiếc xe bồn với dung tích như vậy và chúng ta cũng thể nạp cho chiếc máy bay này bay một chặng rất là xa. Và bây giờ thì chiếc máy bay của hãng không Vietjet Air, chiếc Airbus A330-300 đã lên tới đường băng 25 trái và chuẩn bị được lệnh cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất. Và mời mọi người chiêm ngưỡng pha cất cánh của chiếc Airbus A330-300 này, cất cánh đi sân bay Brisbane của Úc. Và nhân đây mình cũng xin giới thiệu Brisbane là thành phố lớn thứ 3 của Úc, nằm bờ sông Brisbane và gần bờ biển phía đông. Thành phố nổi bật với khí hậu ấm áp quanh năm, phong cách sống thì thư giãn, nhiều không gian xanh. Đây cũng là trung tâm kinh tế, giáo dục, du lịch tham quan quan trọng của bang Queensland. Thu hút khách du lịch nhờ điểm tham quan như South Bank hay là cầu Story Bridge và các bãi biển rất là đẹp và nổi tiếng. Và bây giờ thì chúng ta sẽ được thấy chiếc Airbus A330-300 của Vietjet Air cất cánh
Và do chặng bay này xa và mang theo lượng nhiên liệu rất là lớn cũng như hành khách và hành lý, nên thế sẽ phải trượt trên đường băng rất là xa luôn đó mọi người, sau đó mới lấy đà cất cánh được. Và tạm biệt chiếc Airbus A330-300 này, chúng ta sẽ tới với chiếc Airbus A330-300 khác của Vietjet, và cũng là một chặng đi quốc tế, và chúng ta xem chặng bay này nó sẽ như thế nào nha. Và bây giờ trên màn hình chúng ta đây là chặng bay từ Tân Sơn Nhất đi Melbourne, Úc, là một trong những chặng bay bận rộn và dài nhất từ Việt Nam sang Úc. So với Brisbane như cái chuyến bay vừa rồi thì Melbourne nằm xa hơn về phía nam, nên bài toán nhiên liệu của Airbus A330-300 này thì sẽ là nặng đô hơn một chút. Và dưới đây thì chúng ta sẽ có một vài thông tin về cái nạp nhiên liệu này. Thì khoảng cách là khoảng 3.620 hải lý, nhưng mà thường bay thì sẽ dài hơn do cái luồng gió. Và thời gian bay trung bình khoảng 8 tiếng 45 phút đến 9 tiếng. Và tổng dầu cần nạp cho chặng này là khoảng từ 64 đến 66 tấn, tùy tải trọng khách và hàng hóa nha mọi người. Và chia nhỏ các mục này ra thì khoảng dầu hành trình là khoảng 54,5 tấn, thì tốn hơn khoảng 3,5 tấn so với cái chặng Brisbane. Còn cái dầu dự phòng là khoảng 2,7 tấn. Và dầu bay tới sân bay dự bị thì cũng là 4,5 tấn. Và tại Melbourne mà không hạ cánh được thì chúng ta có Adelaide này hoặc là Sydney là các sân bay dự bị. Và dầu chờ bắt buộc là khoảng 3 tấn. Và vẫn là dầu taxi ra từ bãi đỗ ra khu vực cất cánh là khoảng 0,4 tấn. Tổng cộng thì chúng ta khoảng 81 đến 82.000 lít dầu jet A1. Và điều động xe bồn thì chúng ta sẽ có khoảng một chiếc xe bồn là 38.000 lít đúng không? Khoảng 30,4 tấn. Thì chúng ta sẽ phải cần gần hơn 2 xe bồn đầy thì chúng ta sẽ nạp đủ cho chiếc máy bay này. Và nhiều điều mà ít ai biết việc nạp dầu tại sân bay hoặc là nạp dầu lên máy bay thì nhiên liệu làm mát cái cánh máy bay. Bạn có biết rằng là xăng máy bay chứa chủ yếu ở 2 phần cánh máy bay, và được chứa chủ yếu là 2 phần cánh đó. Khi máy bay ở độ cao khoảng 10.000 m, nhiệt độ bên ngoài là khoảng âm 50 độ C, thì lượng dầu khổng lồ này đóng vai trò như một cái túi giữ nhiệt, giúp cấu trúc ở cánh không bị thay đổi nhiệt độ quá đột ngột. Ngược lại, dưới cái nóng khoảng 35-40 độ C của sân bay Tân Sơn Nhất nạp dầu giúp làm mát các hệ thống bên trong của cái cánh đấy. Và càng nhiều dầu bay thì càng tốn dầu hơn. Cái này là thật nha mọi người. Đây là một nghịch lý trong hàng không. Khi bạn nạp thêm 1 tấn dầu dự phòng, chính một cái tấn đó làm máy bay nặng hơn. Và máy bay nặng hơn thì dẫn đến động cơ phải đốt thêm khoảng 3-4% dầu chỉ để cõng cái 1 tấn dầu đấy. Vì vậy, phi công luôn tính toán vừa đủ, không bao giờ đổ tràn bình nếu không có yêu cầu cần thiết. Và quy tắc tiếp địa, khi nạp dầu bạn sẽ thấy một sợi dây cáp nối từ xe bồn vào máy bay và một sợi từ xuống dưới đất. Vì dầu jet A1 chảy ở trong ống tốc độ là khoảng 2.000 lít trên phút, sẽ tạo ra ma sát tĩnh điện rất là lớn. Nếu không có sợi dây tiếp địa này thì một tia lửa điện nhỏ cũng thể gây ra một cái thảm họa rất là lớn. Và kiểm tra nước trong dầu. Trước khi nạp thì nhân viên kỹ thuật luôn là lấy một cái mẫu dầu nhỏ và cho vào lọ thủy tinh để kiểm tra. Nếu có váng hoặc hạt nước li ti thì toàn bộ xe dầu đó sẽ bị loại bỏ luôn. Và nước trong dầu khi lên cao sẽ đóng băng, gây tắc đường ống và làm tắc cái động cơ, gây rất là nhiều điều nguy hiểm. Và thứ tự nạp dầu như mọi người thì luôn được nạp ở cánh trước, và sau đó thì mới đến bình trung tâm là ở giữa cái máy bay mọi người. Sau đó thì mới dùng ở các khu vực khác. Và bây giờ thì chúng ta sẽ tới với chiếc máy bay Airbus A330-300. Chiếc máy bay này sẽ thực hiện chặng bay từ sân bay Tân Sơn Nhất đi sân bay Melbourne, Úc. Và mời mọi người chiêm ngưỡng pha cất cánh của chiếc máy bay Airbus A330-300 của hãng hàng không Vietjet Air. Và bây giờ chiếc máy bay chạy đà cất cánh. Và đó là một vài thông tin cơ bản thôi, và tất cả là đều tính toán trên cái gọi là điều kiện lý tưởng. Giống như là chiếc xe bồn khoảng 38.000 lít thì sẽ có loại xe ở sân bay, sẽ có loại xe to, xe nhỏ hơn. Và cái khoản nạp vào thì gọi là khoản dự kiến thôi nha mọi người. Còn điều kiện thực tế thì sẽ có xê dịch, nhưng mà trong cái khoản đấy thôi. Và đó là một vài thông tin cơ bản về một chiếc máy bay, có một cái chặng bay cụ thể nào đấy thì sẽ nạp bao nhiêu tấn nhiên liệu.
và từng đấy tấn nhiên liệu thì sẽ là khoảng bao nhiêu xe bồn để có thể nạp đầy được. Và tạm thời chúng ta sẽ tới với một cái thông tin khác, đó là thông tin về đội bay của Sun Phú Quốc Airways, một hãng hàng không non trẻ nhưng mà đang phát triển rất là mạnh mẽ tại Việt Nam. Và đầu tiên chúng ta sẽ tới với những chiếc máy bay mà hãng mới nhận gần đây, đó là những chiếc Airbus A320 Neo. Hãng không Sun Phú Quốc Airways nhận 2 chiếc máy bay Airbus A320 Neo, và những chiếc máy bay này thì đang thực hiện các chặng bay từ Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh đi kết nối giữa các thành phố như Đà Nẵng và Phú Quốc. Và bây giờ thì chiếc máy bay của chúng ta đang bước vào hạ cánh tại sân bay Tân Sơn Nhất. Và hiện tại thì đội bay của Sun Phú Quốc Airways đang có 2 chiếc Airbus A320 Neo này, và những chiếc máy bay này có tuổi đời gần 6 năm tuổi. Và mời mọi người chiêm ngưỡng pha hạ cánh của chiếc Airbus A320 Neo của Sun Phú Quốc Airways nhé. Và nói tới Airbus A320 Neo thì chúng ta sẽ không thể không nói tới với Airbus A321 Neo. Hãng không Sun Phú Quốc Airways đang có 6 chiếc Airbus A321 Neo này, với những chiếc máy bay có cấu hình khoảng 236 ghế khoang hạng phổ thông. Thì có một chiếc thì lại có cấu hình là 240 ghế khoang hạng phổ thông. Đó, và hiện tại tổng đội bay của hãng hàng không Sun Phú Quốc Airways thì đang có khoảng 10 chiếc máy bay. Và Sun Phú Quốc Airways là một mảnh ghép thú vị trong ngành hàng không, ra đời từ tháng 11 năm 2025. Và Sun Phú Quốc Airways là công ty trách nhiệm hữu hạn hàng không Mặt Trời Phú Quốc, là hãng không du lịch, nghỉ dưỡng và của tập đoàn Sun Group. Đây là một hãng hàng không thứ hai của Việt Nam theo mô hình này. Trước đây có Vietravel, và thành lập các mốc thời gian quan trọng của hãng hàng không Sun Phú Quốc Airways thì thành lập ngày 21 tháng 1 năm 2025, cấp giấy phép bay nhận chứng chỉ khai thác quốc tế vào tháng 11 năm 2025. Bay thương mại chính thức cất cánh từ ngày 1 tháng 11 năm 2025. Và số lượng tàu bay thì như mình đã nói là có 10 chiếc máy bay, độ tuổi trung bình khoảng 2,8 năm tuổi. Và có mã IATA là 9G và mã ICAO là SPQ, call sign là Sunlux. Và logo hình ảnh là mặt trời cách điệu với 9 cánh hoa cách điệu ở đằng phía sau đuôi mọi người. Đồng phục lấy cảm hứng từ áo ngũ thân truyền thống và phong cách làm của Nam Phương Hoàng hậu, và tông màu chủ đạo là chocolate và đỏ sẫm. Và mạng lưới bay thì hiện tại thì kết nối giữa Phú Quốc, và hiện tại đã có một cái chặng đi Đài Loan là chặng bay quốc tế đầu tiên của hãng. Và sắp tới đây thì hãng có thể mở thêm các chặng bay đi từ Phú Quốc đi Hồng Kông này, đi Hàn Quốc và rất là nhiều chặng bay khác nữa. Và Hồng Kông thì dự kiến thì sẽ sắp tới đây, còn Incheon thì khoảng ngày 17 tháng 4 thì sẽ có nhiều cái chặng bay khác nữa. Và bây giờ thì chiếc máy bay Airbus A321 Neo của hãng không Sun Phú Quốc Airways đã tiến lên đường băng 25 trái và chuẩn bị cất cánh. Và mời mọi người chiêm ngưỡng pha cất cánh của chiếc Airbus A321 Neo của Sun Phú Quốc Airways này đã nha. Mà trước khi tới với pha cất cánh của chiếc máy bay này thì mình cũng muốn nói rằng là Sun Phú Quốc Airways và Sun Air là cùng chung tập đoàn Sun Group, nhưng mà hai cái là hai mảng khác nhau nha mọi người. Sun Phú Quốc Airways là hãng không thương mại bán vé rộng rãi cho du khách, còn Sun Air là hãng không chung cao cấp chuyên cho các chuyên cơ như Gulfstream G650ER hay là Gulfstream G700, phục vụ các tỷ phú hoặc thuê bay chuyến bao riêng. Đó thì nên thế là hai cái này khác nhau nha mọi người, nhưng mà cùng chung tập đoàn Sun Group. Và bây giờ thì mời mọi người chiêm ngưỡng pha cất cánh của chiếc Airbus A321 Neo này đã. Và cũng nói thêm rằng là những chiếc máy bay đầu tiên của Sun Phú Quốc Airways không phải là nhận đó, không phải những chiếc Airbus A321 Neo hay là Airbus A320 Neo, mà là những chiếc máy bay Airbus A321 bình thường thôi. Và mọi người biết không, thì hãng không Sun Phú Quốc Airways thì có hai chiếc Airbus A321-200, và những chiếc máy bay này thì có tuổi đời là khoảng 7,4 năm tuổi. Và những chiếc máy bay đó thì là những chiếc máy bay đầu tiên của hãng không Sun Phú Quốc Airways.
về và chuẩn bị khai trương những chặng bay đầu tiên. Hãng không sân Phú Quốc Airways thì hiện tại đang có rất là nhiều dự định với dòng Boeing 787 và rất là mong muốn là bản thân mình cũng rất là mong muốn hãng không sân Phú Quốc Airways sẽ nhận thêm những dòng máy bay thân rộng về để có thể phục vụ hành khách, cũng như là chúng ta sẽ có nhiều sự lựa chọn hơn để bay đi xa hơn. Và còn bây giờ thì mời mọi người chiêm ngưỡng hạ cánh của chiếc Airbus A321 của sân Phú Quốc Airways đang bước vào hạ cánh tại đường băng 25 phải sân bay Tân Sơn Nhất. Hiện tại thì hãng không sân Phú Quốc Airways cũng đang được đánh giá rất là cao về chất lượng dịch vụ cũng như là khả năng đúng giờ của hãng. Và mọi người đã có thể trải nghiệm gì về sân Phú Quốc Airways chưa thì để lại bình luận cho mình biết với nha. Và chiếc máy bay đã hạ cánh xuống đường băng 25 phải và có vẻ hơi gió hơi mạnh nên thấy máy bay vẫn chưa đáp cái càng đáp phía trước xuống. Và giờ thì chúng ta sẽ tạm biệt sân Phú Quốc Airways. Và hôm nay ở sân bay Tân Sơn Nhất cũng đón chiếc Airbus A350 1000 của Cathay Pacific. Chiếc máy bay thực hiện chặng bay từ sân bay Hồng Kông, Trung Quốc về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Nào, cùng theo mình đi ngắm và khám phá xem chiếc máy bay này nha. Và hôm nay hãng không Cathay Pacific đưa dòng máy bay Airbus A350 1000 tới sân bay Tân Sơn Nhất vào buổi sáng nay. Airbus A350 1000 công nghệ hiện đại nhất của gia đình Airbus thời điểm hiện tại. Đây là phiên bản kéo dài của dòng máy bay Airbus A350-900, được thiết kế để đối đầu trực tiếp với Boeing 777-300ER. Và chiếc máy bay này có một cái điều rất là thú vị là hệ thống bánh xe. Đặc điểm nhận dạng thì đây là một trong những chiếc máy bay khá là nhiều lốp xe của Airbus. Nó có 22 cái bánh với cấu trúc là càng mũi có 2 bánh và càng chính thì gồm 2 trụ càng, mỗi trụ là có 6 bánh xe, tổng cộng là 12 bánh ở càng chính. So với dòng máy bay Airbus A350-900 chỉ có 4 bánh mỗi trụ càng chính thôi. Việc nâng lên 6 bánh giúp Airbus A350 1000 chịu được trọng lượng cất cánh tối đa lên tới 319 tấn. Và chiều dài của những chiếc máy bay Airbus A350 1000 dài khoảng 73,79 m, dài hơn phiên bản 900 khoảng 7 m. Sức chứa thì khoảng 350 tới 410 hành khách tùy theo cấu hình nha, nhưng mà thường cấu hình tiêu chuẩn thì sẽ như vậy. Tầm bay khoảng 16.100 km, đủ sức bay thẳng từ thành phố Hồ Chí Minh đến các thành phố của Mỹ hoặc là châu Âu không nghỉ. Sử dụng 2 động cơ Rolls-Royce Trent XWP 97. Đây là động cơ phản lực mạnh nhất mà Airbus từng sử dụng và với lực đẩy lên mỗi động cơ là 97.000 EPS mỗi bên. Và điều ai ít biết rằng là cửa sổ Airbus A350 1000 toàn bộ dòng máy bay Airbus đều có thiết kế kính chắn gió buồng lái cong tràn viền màu đen, trông như máy bay đang đeo kính râm mọi người. Điều này không chỉ để ngầu hơn mà giúp tối ưu khí động học và điều hòa nhiệt độ. Và chiếc máy bay đang có mặt trên màn hình chúng ta đây là một chiếc máy bay của hãng không Cathay Pacific. Chiếc máy bay này đã là khoảng 7,6 năm tuổi và Cathay Pacific đã nhận chiếc máy bay này vào năm 2018. Có cấu hình là 46 ghế khoang hạng thương gia, 32 ghế khoang hạng phổ thông đặc biệt và 256 ghế khoang hạng phổ thông. Chiếc máy bay Airbus A350 1000 này thì sẽ thực hiện chặng bay từ sân bay Tân Sơn Nhất đi sân bay Hồng Kông, Trung Quốc. Và đợt này hãng không Cathay Pacific sẽ lâu sẽ đưa dòng máy bay Airbus A350 1000 tới sân bay Tân Sơn Nhất đó mọi người. Và để biết làm sao được thì chúng ta chỉ theo dõi Flyradar 24 thôi. Đây là trang web theo dõi máy bay chính xác nhất và trực tuyến nhất mà chúng ta không phải trả phí đâu mọi người. Còn bây giờ thì mời mọi người chiêm ngưỡng pha cất cánh của Airbus A350 1000 nhé. Và video hôm nay đến đây là kết thúc rồi. Cũng cảm ơn mọi người đã quan tâm theo dõi động viên. Mọi góp ý mọi người nhớ để lại bình luận cho mình biết với nhé. Và mọi người hãy nhớ là luôn like, share, subscribe kênh của mình để mọi người để nhiều người có thể biết được hơn và cũng như là mọi người cùng xem và cùng ngắm máy bay cùng bọn mình nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại mọi người ở những video tiếp theo.